Hi, xin chào các bạn, mình là Son. Trong video hướng dẫn về đan móc kỳ này, chúng ta sẽ cùng nhau đan một mẫu khăn mới nhé. Mẫu khăn này có cách đan hết sức đơn giản và mình tin chắc rằng tất cả các bạn đều có thể hoàn thành nó một cách dễ dàng. Nào, bây giờ thì chúng ta cùng bắt đầu nhé. Trước hết, các bạn sẽ lấy cho mình len và kim đan từ trong set nguyên liệu ra. Chúng ta sẽ tiến hành bước đầu tiên là gầy mũi. Đầu tiên, các bạn sẽ tạo cho mình một nút thắt. Sau đó, các bạn đưa kim đan qua nút thắt và siết nhẹ đầu len. Tiếp đến, các bạn đưa nốt đầu kim đan còn lại qua vòng len theo hướng từ trong ra ngoài như mình đang làm. Vắt sợi len lên đầu kim đan. Dùng ngón trỏ của bàn tay trái đẩy nhẹ đầu kim, cuối cùng là chuyển vòng len từ đầu kim bên phải sang đầu kim bên tay trái. Trên kim đan bên trái lúc này có tổng cộng 2 vòng len, đồng nghĩa với việc là chúng ta đã vừa gầy xong 2 mũi. Từ mũi thứ 3 trở đi, khi gầy mũi, chúng ta sẽ đưa kim đan bên phải vào giữa 2 mũi liền kề ở trước đó, sau đó vắt len, dùng ngón trỏ đẩy nhẹ đầu kim và chuyển từ kim đan bên phải sang phía kim đan bên trái. Hoàn toàn tương tự đối với mũi thứ 4, các bạn sẽ đưa kim vào vị trí giữa mũi thứ 3 và mũi thứ 2, sau đó vắt len, dùng ngón trỏ của bàn tay trái đẩy nhẹ và chuyển len từ bên kim bên phải sang kim bên tay trái. Lặp lại các bước trên cho đến khi đạt được bề rộng của khăn mà các bạn mong muốn. Quy luật của khăn này là số mũi sẽ bằng 4n+3, có nghĩa là các bạn sẽ gầy số mũi là một số bội số của 4 và cộng thêm 3 vào nữa. Trong video hướng dẫn ngày hôm nay, mình sẽ gầy tổng cộng 31 mũi để làm mẫu. Sau khi đã gầy xong số mũi cần thiết, các bạn lật mặt len lại và bắt đầu đan lên hàng thứ nhất. Hàng thứ nhất, mũi đầu tiên chúng ta sẽ đan xuống. Các bạn đưa kim theo hướng từ trong ra ngoài như khi gầy mũi. Vắt len, đẩy nhẹ đầu kim. Như vậy là chúng ta đã vừa đan xong mũi đầu tiên của hàng thứ nhất. Mũi thứ hai, các bạn sẽ đưa kim theo hướng từ ngoài vào trong. Không cần vắt len mà trực tiếp nhấc mũi ngoài cùng trên đầu kim bên trái sang đầu kim bên phải. Chúng ta gọi đây là kỹ thuật nhấc mũi lên không vắt dây. Mũi thứ ba, mũi thứ tư và mũi thứ 5, các bạn sẽ đan liên tục vào đây cho mình 3 mũi lên. Trước hết, các bạn vắt sợi len ra phía trước. Sau đó đưa kim theo hướng từ ngoài vào trong, vắt len và đẩy nhẹ đầu kim. Như vậy là chúng ta đã đan xong mũi len đầu tiên. Tiếp tục lặp lại các bước trên đối với mũi thứ tư và thứ 5. Đầu tiên là đưa kim theo hướng từ ngoài vào trong, sau đó vắt len, đẩy nhẹ đầu kim. Lại đưa kim theo hướng từ ngoài vào trong, lại vắt len và đẩy nhẹ đầu kim. Mũi thứ hai đến mũi thứ 5 sẽ tạo thành một tổ hợp gồm 4 mũi, một mũi nhấc và 3 mũi lên. Chúng ta sẽ lặp lại tổ hợp này cho đến hết hàng. Đầu tiên, mũi thứ 6 sẽ là một mũi nhấc lên. Các bạn vắt len ra phía sau và thực hiện thao tác nhấc mũi. Tiếp đến, mũi thứ 7, thứ 8, thứ 9, các bạn lại vắt len ra phía trước và lần lượt đan vào đây 3 mũi lên. Mũi thứ 10 sẽ là một mũi nhấc lên. Mũi 11, 12, 13 sẽ là 3 mũi lên. Và các bạn cứ theo quy luật 1, 3 này đan cho đến cuối hàng. Sau khi đan xong tổ hợp 1, 3 cuối cùng của hàng thứ nhất,
thì trên kim đan bên trái của chúng ta lúc này sẽ còn lại 2 mũi. Các bạn sẽ vắt len ra sau và thực hiện thao tác nhấc mũi. Mũi cuối cùng chúng ta tiến hành đan lên. Đan xong hàng thứ nhất, các bạn lật mặt len lại và tiếp tục đan lên hàng thứ hai. Hàng thứ hai, mũi đầu tiên các bạn sẽ nhấc xuống không đan. Trái ngược với nhấc lên, các bạn sẽ đưa kim đan theo hướng từ trong ra ngoài và thực hiện thao tác nhấc mũi. Mũi thứ hai và mũi thứ ba, các bạn sẽ đan vào đây cho mình 2 mũi lên. Cách đan mũi lên thì cũng giống như ở hàng thứ nhất. Lưu ý là khi đan mũi lên thì sợi len của các bạn luôn luôn phải nằm ở phía trước. Thì chúng ta sẽ lại tiếp tục lặp lại tổ hợp 1, 3 như ở hàng thứ nhất. Mũi thứ tư, các bạn sẽ vắt len ra sau và thực hiện thao tác nhấc mũi. Mũi thứ 5, thứ 6, thứ 7 thì các bạn sẽ lần lượt đan vào đây cho mình 3 mũi lên. Và cứ tiếp tục quy luật 1, 3 này cho đến cuối hàng. Đan xong hàng thứ hai, các bạn đặt mặt len lại và tiếp tục đan lên hàng thứ ba. Hàng thứ ba, mũi đầu tiên chúng ta sẽ nhấc xuống không đan. Từ mũi thứ hai trở đi thì cách đan giống y hệt như hàng thứ nhất. Mũi thứ hai chúng ta sẽ nhấc lên. Mũi thứ ba, thứ tư, thứ năm chúng ta lần lượt đan vào đây 3 mũi lên. Và cứ tiếp tục lặp lại như vậy cho đến cuối hàng. Sau khi đan xong tổ hợp cuối cùng của hàng thứ ba, trên kim đan bên trái sẽ còn lại 2 mũi. Thì chúng ta sẽ tiến hành nhấc lên một mũi, mũi còn lại chúng ta sẽ đan vào đây một mũi lên. Đan xong hàng thứ ba, các bạn lật mặt lên lại và tiếp tục đan lên hàng thứ tư. Hàng thứ tư có cách đan giống hệt như hàng thứ hai. Hàng thứ năm sẽ có cách đan y hệt như hàng thứ ba và các bạn cứ lặp lại quy luật đan của hai hàng này cho đến khi đạt được độ dài khăn mà các bạn mong muốn. Hàng chẵn thì các bạn sẽ đan giống như là hàng thứ hai, còn các hàng lẻ thì các bạn sẽ đan giống như hàng thứ ba. Và sau khi đan đến độ dài mong muốn thì chúng ta sẽ tiến hành kết khăn. Vì là đan mẫu nên ở trong video này để tiết kiệm thời gian thì mình sẽ chỉ đan một đoạn ngắn thôi. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách kết khăn. Các bạn đưa kim qua 2 mũi ngoài cùng theo hướng từ trong ra ngoài. Sau đó vắt len và đan vào đây một mũi xuống. Kế đến, các bạn chuyển vòng len trên đầu kim bên phải sang phía đầu kim bên trái và lặp lại các bước trên cho đến cuối hàng. Hai mũi cuối cùng, các bạn cũng sẽ làm tương tự. Sau đó các bạn kéo cao sợi len lên như mình đang làm.
cắt dây, kéo lên qua và siết chặt. Bước cuối cùng các bạn cần làm là giấu mối len thừa đi. Chúng ta sẽ cần dùng đến một chiếc kim khâu mắt to. Các bạn luồn qua luồn lại trên khăn và cắt đi phần len thừa không cần thiết. Tương tự đối với sợi len thừa ở đầu còn lại. Và như vậy là trên đây mình đã vừa giới thiệu đến các bạn cách đan mẫu khăn quàng cổ của ngày hôm nay. Chúc các bạn đan móc vui vẻ và có những chiếc khăn thật là ấm áp trong mùa đông năm nay. Và cũng đừng quên bấm like, subscribe để đón xem những video hướng dẫn về đan móc mới nhất từ Sean nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video hướng dẫn kỳ sau.